là mơi nhá. Đây thì cái quả bắn to nó xuống ấy. Chụp. Mưa sao băng. Đợi con rồng ấy chụp. Buồn nhỉ cái bắn Bắn tiếp kìa, bắn tiếp kìa. Quay đến 25 phút đấy. Máy nó quay 25 phút đấy. Mày điên là máy tao 16 GB mà nó quay cả đêm. Pin cả đêm không? Quay được chứ? Bắn này ông sẽ nhìn thấy được. Ông Sơn không nhìn thấy hết được. Mỏi cổ. Vài trăm con rồng. Nó sẽ bắn theo kiểu dùng cách điệu. Bắn theo dùng kiểu dùng cách điệu ấy. Tim bây giờ đấy có bắn cái tim quả. Chưa ngôi sao. Quá đẹp. Mickey rồi đấy, bắt đầu có Mickey rồi đấy. Đâu ở đầu, đâu ở đuôi. Hoa nó phải được. Đầu đấy Việt Nam sao xỉ chưa? Quả rộng đấy nhỉ. Em nhìn là hình tròn nhưng mà thực ra là bắn giữa hình cầu. Tiếp. Chiếu đèn rồi. Chiếu đèn cho khói. Để nó rồng lên. Bắn tiếp kìa, bắn tiếp kìa. Bắn tiếp chứ. Ui trời ơi. Quả này. Như là phóng 2-3 điểm mang về đây bắn hết nhỉ, thì có bắn được 1 tiếng. Không có bán. Để giữ lại cho các team sau. Để sao được? Để nó có số 1.000 Bảo quản. Để lại khi nó nổ phát. Đấy, rồng đấy, rồng đấy. Đấy, đầu rồng Rồng đuôi thiêng. như thế nào? Đây là rồng bay lên hả? Rồng này rồng 5x đấy. Rồng thiêng. Đấy, số gì đó, đấy, không gì đó. Phải là bắn ra cơ. Có số 1 với cả 3 số. Quả cao ấy. Tại vì nổ mất cái kho. Đổ rồi nó mới bắn, hay là bắn Nổ ra báo nó rồi nên là không theo được. Mình ở đây xa nó âm thanh bị chậm. Cái này có. Nó nổ cùng lúc. Bay lên mới nổ. Nhưng nó sáng rồi nó mới nổ hay là Bay lên mới sáng, bay lên trên trời. Dưới đất phụt thôi. Hết rồi. Vẫn quả lò kìa, có đấy lò đấy quay. Này. Này. Anh đừng zoom. Chụp được không em ơi? Không, lấy xa rồi. Quay đẹp hơn là chụp. Không quay về được à? Không, nhưng cái này phải chụp. Quay về được à? Quay rồi xong rồi zoom. Ui, rơi lả tả như ở sao băng không đẹp. Cái tướng à? Vâng. Đẹp à? Em đang ở trên tầng 5, xem rõ lắm.